và sáng sớm trời lạnh. 22 cho đến 28 độ. Cũng dự báo không mưa, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông bắc cấp 3, cấp 4, có lúc cấp 5, sóng cấp 2, cấp 3, tầm nhìn xa 10 km, nhiệt độ từ 23 đến 26 độ. Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động tại khu công nghiệp Hải Hà Việt Nam. 6 đến 22 của bộ phim gì? Thôi, hiểu không? Tại sao? Phố Hồ Chí Minh năm 2025 với chủ đề các công nghệ chiến lược thúc đẩy phát triển. Sự kiện là diễn đàn kết nối. Mẹ tôi đến đây sao? Áp đảo lên tới 89. Khi mùa khô đến, ở những vùng núi cao của Lai Châu, nơi địa hình chia cắt, nguồn nước khan hiếm, vẫn còn đó nhiều bản nhạc. Từ hộ dân chúng tôi đang sử dụng nguồn nước bẩn như thế này, tôi kính mong các chức năng có thẩm quyền Cùng người con trai không bình thường sống trong căn. Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh. Sử dụng hơi nước để phát điện. Đây là mô hình sản xuất. Em mà đến chương trình thiếu nhi trên sóng. Chiên, khoai chiên, mấy món đó ngon lắm. Ăn hết. Chênh lệch mua và bán duy trì ở mức 2 triệu đồng. Cũng lao dốc, hiện SJC thì tao thì chứ có quen nữa à? Mọi người muốn ăn cơm